Vâng, ngày vui hôm nay của các bạn trẻ Thế Cường, Thu Hằng và trong buổi tối hôm nay, Tuấn Điệp xin được gửi tới những lời hôn cũng như đôi bạn trẻ của ca khúc và tựa đề Anh Yêu Em như cầu hò cũng trong buổi tối tại trường nhà trường. Hãy subscribe cho kênh Ghiền Mì Gõ để không bỏ lỡ những video hấp dẫn.